Ankylosaurus là một chi bao gồm những loài khủng long to lớn được bao bọc bằng lớp vỏ cứng như thép. Phân bộ Ankylosauria là một dòng dõi cực kỳ thành công vì có nhiều loài đã từng sinh sống trên mọi lục địa chỉ trừ châu Phi. Hãy cùng mình tìm hiểu về chi khủng long nổi tiếng này nhé. Trong dòng dõi này có nhiều con giống với loài Sauropelta, oai vệ, vì có gai nhọn ở vai nhìn tương đối oai. Một loài khác cũng rất đặc biệt có tên tiếng Anh là Hylaeosaurus, là một trong những loài khủng long đầu tiên từng được phát hiện. Lưỡi của chúng trên lý thuyết khá rắn chắc. Nếu bạn dùng ngón tay để ấn nhẹ vào vùng phía trên cổ họng của mình, gọi là quả táo Adam, bạn có thể cảm nhận được một khối u lên trông rất rắn chắc. Nó có dạng hình chữ U được gọi là xương móng, giúp cố định lưỡi. Những khối u này thường rất lớn trong họ hàng nhà Ankylosaurus, và điều này cho thấy rằng có chiếc lưỡi to và linh hoạt trong cổ họng của chúng. Đuôi của loài Ankylosaurus có thể làm gãy xương của khủng long bạo chúa. T-Rex đã phải chia sẻ môi trường sống của nó với Ankylosaurus, nhưng loài động vật ăn cỏ khổng lồ này đã sử dụng một vũ khí có thể khiến cho vua của những con thằn lằn bạo chúa cũng phải lùi bước. Các đốt sống của chúng được lồng vào nhau và bao bọc bởi các khung xương lớn đáng kể, kết hợp lại tạo thành một hệ thống xương có kích thước gần bằng lốp xe hơi. Đối với những con lớn thì những chiếc đuôi càng nguy hiểm. Người ta ước tính rằng bộ phận này có thể tạo ra một lực đủ để làm gãy xương trong lúc va chạm. Nghe đồn môn phái Ankylosaurus tự phong cho chiêu thức này là đập phát chết luôn. Tuy nhiên những con Ankylosaur nhỏ hơn gần như không thể thi triển đòn này ở mức hiệu quả nhất. Ankylosaurus có những chiếc răng nhỏ. Mặc dù là loài Ankylosaurid to lớn nhất, nhưng những chiếc răng nhai của loài sinh vật này khá nhỏ. Trên thực tế, Ankylosaurus là loài có những chiếc răng nhỏ nhất so với kích thước cơ thể khi so với bất kỳ thành viên nào thuộc họ hàng của nó. Ankylosaurus cũng là nguồn cảm hứng cho một trong những quái vật được yêu thích nhất trong dòng phim Godzilla. Mặc dù có mõm dài, gai trên lưng giống loài nhím và răng nanh sắc nhọn, con quái vật có tên Anguirus mô phỏng dựa trên loài Ankylosaurus. Lần đầu tiên xuất hiện trong Godzilla Rise Again năm 1955. Con quái vật hung dữ này đã tiếp tục đóng vai chính trong 6 bộ phim khác của Petrie, trở thành quái vật được người hâm mộ yêu thích trong suốt loạt phim. Ankylosaurus thậm chí còn có một lớp bảo vệ mắt. Đó là những mảng nhỏ giúp bảo vệ mí mắt của chúng. Bụng của Ankylosaurus có thể rất mềm và dễ bị tổn thương. Những kẻ săn mồi cố gắng tấn công và hạ gục một con Ankylosaurus gần như phải lật úp con vật này xuống. Đuôi của Ankylosaurus có thể xem là một chiếc gậy lớn mà nó có thể vung lên để phòng thủ. Ankylosaurus được Vernon Brown phát hiện vào năm 1906 trong chuyến thám hiểm Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên Hoa Kỳ. Ankylosaurus là một phần thuộc nhóm khủng long Thyreophorans, tức khủng long bọc thép. Phần lưng của Ankylosaurus có rất nhiều mảng xương có thể bảo vệ nó khỏi hàm răng của kẻ săn mồi. Dựa trên tất cả các đặc điểm bảo vệ và phòng thủ của Ankylosaurus, nhà cổ sinh vật học đã gọi nó là một cỗ xe tăng sống. Ankylosaurus di chuyển bằng cả 4 chi và chi sau dài hơn chi trước một chút. Mặc dù không có đủ hóa thạch về bàn chân để xác định xem Ankylosaurus có ngón chân hay không, nhưng người ta tin rằng loài khủng long này có thể có 5 ngón chân trên mỗi bàn, giống như các loài thuộc họ hàng của Ankylosaurus. Hộp sọ hình tam giác của loài khủng long này rộng hơn nhiều so với chiều dài của nó và có một chiếc mỏ hẹp ở cuối để hỗ trợ việc tước lá cây. Những chiếc răng hình lá nhỏ của nó không phải hình thành để bẻ gãy những cái cây to lớn và nó cũng không có răng mài. Theo phân tích năm 2004 của Carpenter, sự rộng lớn của lồng ngực cho thấy Ankylosaurus có một hệ thống lên men tiêu hóa để phân hủy một lượng lớn thực vật mà chúng không nhai được. Theo một nghiên cứu năm 2011 trên tạp chí Anatomy, khoang mũi có thể không dùng để phân biệt nhiều mùi hương và thay vào đó nó sẽ quan trọng đối với những thứ như điều chỉnh nhiệt độ. Tuy nhiên, những loài Ankylosaur dường như có cơ quan khứu giác rộng lớn, cấu trúc não liên quan đến khứu giác. Do đó, loài khủng long này có khứu giác nhạy bén giúp tìm kiếm thức ăn và tránh những kẻ săn mồi. Ankylo sống vào cuối kỷ phấn trắng khoảng 66 triệu năm trước. Chúng là một trong những loài khủng long cuối cùng còn sót lại trước sự kiện tuyệt chủng lớn xảy ra vào khoảng thời gian này. Ankylo là một loài khủng long to lớn. Các nhà khoa học ước tính nó có thể đạt chiều dài khoảng 9 mét và trọng lượng khoảng 6 tấn.
Ankylosaurus sống trong khí hậu cận nhiệt đới. Trong cuối kỷ phấn trắng cách đây 65 triệu năm, miền Tây Hoa Kỳ có khí hậu ấm, ẩm, cận nhiệt đới. Xem xét kích thước và môi trường sống của nó, rất có thể Ankylosaurus sở hữu quá trình trao đổi chất của loài máu lạnh, hoặc ít nhất là tự điều chỉnh, cho phép nó hấp thụ năng lượng trong ngày và tiêu biến năng lượng đó từ từ vào ban đêm. Tuy nhiên, hầu như không có khả năng nó là loài máu nóng giống với các loài khủng long chân thú đã nỗ lực săn nó để làm thức ăn. Bộ não của Ankylosaurus nhỏ lạ thường. Loài Ankylo rất to lớn nhưng sức mạnh của chúng lại dựa vào bộ não nhỏ bất thường. Kích thước não chỉ bằng quả ốc chó, to ngang ngửa với loài họ hàng gần là Stegosaurus. Loài khủng long được xem là đần độn nhất trong số các loài khủng long. Theo quy luật tự nhiên, động vật chậm chạp, bọc thép, ăn thực vật sẽ không đòi hỏi nhiều chất xám. Đặc biệt khi chiến lược phòng thủ chính của nó là chỉ việc nằm sấp xuống đất và chống mông lên. Chống mông để chuẩn bị quất đuôi vào cơ thể địch thủ nhà các bạn. Một con Ankylosaurus trưởng thành sẽ được an toàn khỏi động vật ăn thịt. Khi trưởng thành hoàn toàn, một con Ankylo sẽ nặng đến 3 hoặc 4 tấn, có cơ thể gần sát mặt đất cùng với trọng tâm thấp. Ngay cả một con khủng long bạo chúa đang đói, cho dù nặng hơn gấp đôi, cũng cảm thấy gần như không thể lật nhào được Ankylosaurus trưởng thành để cắn vào chiếc bụng mềm của nó. Đó là lý do tại sao loài khủng long chân thú cuối kỷ phấn trắng chỉ thích săn những con Ankylo con hoặc chưa trưởng thành vì khả năng phòng thủ của chúng kém hơn con trưởng thành. Kẻ thù tự nhiên của Ankylo là những loài khủng long ăn thịt như Tyrannosaurus, Tarbosaurus và Deinonychus. Ankylo không phải là một loài động vật quá nhanh nhẹn, nó chỉ có thể đạt được tốc độ 10 cây số một giờ. Tên Ankylosaurus có nghĩa là thằn lằn hợp nhất vì xương của nó lồng vào nhau trong hộp sọ và các bộ phận khác của cơ thể. Đó là nguyên nhân hình thành nên vẻ ngoài cồng kềnh của loài khủng long này. Ankylo có một cơ thể bọc thép, được bao phủ bởi các cục bướu khổng lồ và các mảnh xương lớn. Các mảnh xương ăn sâu vào da và xếp thành hàng ngang và dọc theo cổ, lưng và hông. Những mảnh xương tập trung nhiều nhất ở vùng cổ, vùng dễ bị tổn thương nhất. Phần bụng là phần duy nhất của Ankylo không được bảo vệ vì không có các mảnh xương. Ngoài những tấm giáp bảo vệ, Ankylo còn được bao phủ bởi 2 hàng gai lớn được bố trí dọc cơ thể. Chức năng của chúng là để bảo vệ Ankylo tránh khỏi những kẻ săn mồi. Ankylo có các xoang và khoang mũi phức tạp được sử dụng để phát âm. Ankylo sống ở vùng cao, cách xa sông và đầm lầy, hóa thạch của nó cực kỳ hiếm. Các nhà nghiên cứu tin rằng đuôi của Ankylo được sử dụng trong các cuộc chiến giành con cái và lãnh thổ, hoặc như một vũ khí chống lại những kẻ săn mồi. Về sinh thái học, Ankylosaur dựng tổ trong mùa sinh sản gồm những cành cây lớn. Nó sẽ đẻ trứng trong những tổ này, nhưng đôi khi loài Nigeraptor sẽ tấn công chúng. Các đàn khủng long sẽ không ở lại tổ sau khi trứng nở. Trứng của Ankylosaurus lớn và có màu xanh lục với những đốm màu xanh đậm hơn trên vỏ. Cấu trúc khoang mũi và giác quan. Theo Carpenter, hình dạng của các khoang mũi của Ankylosaurus cho thấy luồng không khí đi theo một chiều, chỉ đi qua phổi khi hít vào và thở ra, mặc dù nó cũng có thể đi theo 2 chiều ở khoang mũi sau, với luồng không khí đi qua các thùy của khứu giác. Vùng khứu giác rộng lớn của Ankylosaur cho thấy khứu giác của nó phát triển tốt, mặc dù việc mũi rút về phía sau có xuất hiện ở các loài động vật sống dưới nước và động vật có vòi. Nhưng đối với Ankylosaurus thì không, vì mũi của nó có xu hướng nhỏ lại hoặc phần tiền hàm của nó sẽ kéo dài thêm. Ngoài ra, các lỗ mũi của nó cũng tách biệt rộng rãi để có thể giúp nó phản ứng với mùi hỗn hợp. Trong đó, mỗi lỗ mũi sẽ cảm nhận một mùi từ nhiều hướng khác nhau. Như đã được đề cập đến ở các con nai sừng tấm, người ta vẫn chưa hiểu rõ về tính năng này. Vị trí ổ mắt của Ankylosaurus cho phép nó có tầm nhìn lập thể. Về chế độ ăn, giống như các loài trong bộ khủng long hông chim khác, Ankylosaurus là loài ăn cỏ. Chiếc miệng rộng lớn của Ankylo thích hợp với việc gặm những cành cây thấp, khác với một số chi có họ hàng với nó, đặc biệt là Zeuthalocephalus. Mặc dù Ankylosaur có thể không ăn thực vật có sợi và thân gỗ, nhưng chúng có thể có một chế độ ăn uống đa dạng bao gồm cả lá cứng và quả mềm. Ankylosaurus có lẽ ăn nhiều dương sỉ và cây bụi mọc thấp. Giả sử chúng là sinh vật hàng nhiệt, Ankylosaurus sẽ ăn 60 kg dương sỉ mỗi ngày, tương tự với số lượng thực vật khô mà một con voi to lớn sẽ tiêu thụ.
Các yêu cầu về dinh dưỡng có thể được đáp ứng hiệu quả hơn nếu Ankylosaurus ăn trái cây, loại quả mà phù hợp với những chiếc răng nhỏ giống cái lá kim và hình dáng miệng của nó. Một số loài động vật không có xương sống sẽ có những chiếc răng nhỏ, có thể đã thích nghi với việc đó để có thể bổ sung dinh dưỡng. Ankylosaurus cũng là một loài khủng long sống đơn độc nhưng thường sống với nhau thành từng cặp trong rừng khô hoặc thảo nguyên của vùng cao nguyên trong kỷ phấn trắng. Ankylo chỉ có khả năng tăng tốc độ trong khoảng thời gian ngắn và đa phần chúng dành thời gian để di chuyển chậm chạp. Ankylosaurus dựng tổ trong các khu rừng rụng lá và do đó nó sẽ chia sẻ nơi ở với loài khủng long ăn cỏ Symphagosaurus. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip tiếp theo.